Xin chào quý cô bác anh chị nha. Hôm nay em tiếp tục dẫn khách xem nhà. Thì trong khi chờ khách có quay sơ lược căn nhà cho quý anh chị xem nha. Căn nhà này tọa lạc ở vị trí một sạn lô 2 gần các trường Bình Trị Đông. Căn nhà có diện tích là 4m, 15m, đúc 3,8 nhà có 4 phòng ngủ, 5 WC, đang có hợp đồng thuê 14,5 triệu một tháng. Căn nhà này thì xung quanh đầy đủ tiện ích hết, trường Bình Trị Đông. Đi về Tân Phú, quận 6, quận 5 và các quận trung tâm rất là gần nha. Hẻm xe tải, hai xe tải tránh nhau. Quý cô bác anh chị có nhu cầu xem thực tế căn nhà vui lòng liên hệ em Ngoan nha. Ngoan xin cảm ơn quý anh chị rất là nhiều. Xin chào.